Hello, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại với kênh của mình. Thì mình mới nhận được một cái thông tin là cái Cinema Studio 2 này vừa có một bản update mới ha. Thì trong cái bản update này nó có những cái tính năng gì mới thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn biết ở ngay trong cái video tiếp theo đây ha. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái video ngắn về một cảnh một người đàn ông nó đang khám phá một cái ngôi nhà u ám ở trong rừng ha. Thì ở đây thì các bạn có thể chọn đầu tiên là các bạn sẽ chọn, viết một câu prompt đơn giản như vậy ha. Thì mình sẽ chọn rồi, trước tiên là mình sẽ tạo ra phân cảnh một người đàn ông đứng trước một ngôi nhà. Ở đây thì các bạn có thể chọn các kích thước video, thì có thể là 16:9 hoặc là 21:9 lần ha. Đây là kích thước của, cinematic luôn. Rồi, cái chất lượng ảnh thì mình sẽ đặt là cao nhất là 4K. Ở cái phân cảnh này, đây là cái phần element ha, thì ở trong đây cái phần element này nè, thì các bạn có thể tạo ra được nhiều nhân vật ha. Ví dụ như mỗi một nhân vật thì các bạn sẽ up cái ảnh, đặt tên cho nhân vật đó và hãy ghi một cái gợi nhớ gì đó để chi? Để cho Hitfield nó sẽ tự ghi nhớ được cái nhân vật đó và nó dễ đồng bộ hơn. Thì ở đây Hitfield nó hỗ trợ tối đa là 4 4 cái element đó ha. Rồi, ở đây mình sẽ không đụng tới, mình sẽ để cho nó tự tạo. Thì đầu tiên mình sẽ ghi một cái prompt cực kỳ đơn giản rồi. Và ở đây thì mình có thể chọn các cái camera ha, Hiếu Phil nó hỗ trợ rất là nhiều cái camera, nó tạo cho mình cái cảm giác giống như là một cái sản phẩm được chụp ảnh từ những cái camera chuyên nghiệp chứ không phải là được tạo bằng AI. Rồi sau khi đã lựa chọn hết các thứ xong thì mình sẽ chọn chữ Generate ha. Rồi sau khi mà mình đã tạo được cái tấm ảnh như thế này rồi ha, đây là kết quả mà mình nhận được nè. Thì đây mới là bước tiếp theo là một cái thứ mà mình rất thích ở cái chức năng này ha. Đây các bạn sẽ thấy cái chữ là Generate 3D Screen. Nó sẽ có hai cái chức năng mới, đó là điều gì sẽ xảy ra tiếp theo, What's next ha. Thì với cái này thì bạn có thể tạo ra được 8 cái phân cảnh khác nhau để kể một câu chuyện diễn ra tiếp theo ha. Hoặc là multi-shot là bạn sẽ tạo ra được 9 cái khung ảnh, cinematic khác nhau cho cùng một câu chuyện. Đó, thì đây là hai cái chức năng mới của Hitfield đã cập nhật đây. Một cái là nó sẽ tiếp tục từ một cái bức ảnh đó nó sẽ kể cho bạn 8 phân cảnh và tạo ra được một câu chuyện dài, còn cái kia là nó sẽ quay đủ 8 cảnh, 9 cảnh luôn. Thì mình sẽ cho các bạn xem kết quả ngay sau đây. Ha, các bạn thấy hông? Chỉ cần mình chỉ một bàn bấm vào đó và mình tạo thôi, thì nó sẽ cho mình là 8 cái phân cảnh xảy ra tiếp theo sau cái ảnh đó. Thì để cho các bạn coi cái Hitfield nó cho mình những gì ha. Đây là phân cảnh đầu tiên ha. Mình sẽ tự động kêu nó tạo ra, mình không làm gì hết nha, mình không nhập prompt, không kêu gì hết. Nó sẽ mô tả người đàn ông là mở cửa nè, nhìn vô là tạo gặp ma các thứ đồ ha. Đó, nó tự tạo thành một cái kịch bản hoàn hảo luôn. Tại đây mình miêu tả rất là đơn giản nên nó sẽ không có quá là chi tiết. Từ những cái kịch bản này như thế này thì nó tạo cho mình một cái phân cảnh sẵn hết rồi. Tiếp theo là mình sẽ dùng những cái phân cảnh đó và mình sẽ đi tạo video. Đây, ở cái phần video ha. Cái phần video này nó sẽ có một cái chức năng mới luôn. Rồi sau khi đã có những cái phân cảnh như thế này rồi, thì mình sẽ tạo ảnh ha. Thì cái chức năng tạo video chứ, tạo video từ những cái ảnh này, thì mình sẽ chọn ngay cái ảnh này ha. Mình có thể chọn chữ Anime nè. Rồi sau khi mà đã chọn cái đó thì ở trong cái phần đó, nó sẽ có mình đã đưa vào nó là End Frame Start Frame ha. Ở đây mình sẽ có một cái bảng, gọi là, bảng đạo diễn luôn. Ở trong cái bảng đạo diễn này, mình có thể miêu tả được mình có thể làm được những gì. Ở đây mình có thể chọn được cách đánh camera, như là camera zoom xa, zoom vào, camera theo nhân vật, rồi camera lướt nhẹ qua trái, lướt nhẹ qua phải ha. Ở đây nó có cả một cái custom mà mình chưa thấy ở cái phần AI nào hết, đó là cái Bitstream này. Thì cái Bitstream này á, nó dạng như là mô tả đơn giản ha. Nó là một cái nhịp cảnh, cho video. Ví dụ như là khi một cái cảnh bạn quay một cái cảnh xuyên suốt thì sẽ có cảnh camera quay nhanh, camera lia chậm,
tạo hiệu ứng các thứ á, thì cái Bitram này nó sẽ có tác dụng giống như vậy ha. Đó, rồi mình sẽ để cho là auto luôn. Và ở đây cái phần giờ thời gian thì các bạn đã có thể chỉnh thành từng giây luôn, chứ không cần phải cố định như hồi xưa là 5 giây, 10 giây, 15 giây ha. Ở đây bạn có thể nhỏ nhất là 3 giây cho tới 12 giây luôn. Tiếp theo mình sẽ chọn phân cảnh. Ở đây là một cái prompt đơn giản để coi mô tả cái nhân vật này sẽ làm gì, kích thước của cái đó và action nè. Về cái phần hành động thì trong đây có rất nhiều ha. Bạn có thể là kể một câu chuyện hành động nè, kinh dị nè, hoặc là hài kịch. Đó, rất là nhiều sự lựa chọn. Thì mình đang làm một bối cảnh về một người đàn ông gặp một ngôi nhà ma trong rừng, nên mình sẽ chọn phần kinh dị ha. Rồi, tiếp theo là mình sẽ chọn 12 giây luôn và mình sẽ ghi là ờ, rồi. Ở đây mình có để luôn cả âm thanh ha. Và mình sẽ tạo khoảng 2 clip để coi coi hết phim nó sẽ cho mình cái bất ngờ gì. Rồi, đây là kết quả sau một khoảng thời gian ngắn chờ đợi ha. Thì mình sẽ cho các bạn xem 2 phân cảnh ngắn trong cái đoạn phim mình vừa mới tạo. Đây là phân cảnh của một người đàn ông bước tới mở cánh cửa ngôi nhà thôi nha. Chỉ ghi cái room rất là đơn giản thôi. Đấy. Các bạn thấy không? Cái góc quay nó rất là điện ảnh ha. Cho tới việc âm thanh rồi, nó rất là tròn trịa luôn. Và nó không hề mang tới mình một cái cảm giác nó giả. Ở cái video thứ hai thì mình sẽ ghi là một người đàn ông nó mở cửa bước vào căn nhà ha, đầy mạng nhện. Đấy. Thì các bạn thấy mình chỉ làm một cái video ngắn mình giới thiệu thôi, thì các bạn thấy là cái chất lượng cái đầu ra video nó đã tốt như thế nào rồi. Thì mình nghĩ nó nếu mà mình áp dụng làm những cái video dài á, thì nó sẽ rất là làm ra những cái thước phim nó rất là điện ảnh ha. Thì nếu mà ai có nhu cầu trải nghiệm thì mình sẽ để cái link ở dưới phần, description hoặc là mình pin ở dưới comment cho mọi người ha. Thì cái video của mình nó đến đây là hết rồi. Thì cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi và đón chờ mình trong những video tiếp theo nha. Mình cảm ơn mọi người.